người đến với Xbook. Trên màn ảnh của mọi người đang là giao diện của trang web Xbook hiện tại. Trang học tập biến các công thức, bài tập và câu chuyện trong sách giáo khoa trở thành một mô phỏng tương tác sống động. Tại đây, mọi người chỉ cần chọn nội dung mình cần học, muốn học thì sẽ có các công cụ chuyển biến thành các mô phỏng tương tác sống động. Ví dụ trên màn hình, trước hết mình sẽ hướng dẫn mọi người cách để sử dụng cái trang website này. Trước hết, hiển thị trên website là các thanh menu, trang chủ, trang tri thức Xbook. Trong trang tri thức này gồm có các cái phần nhỏ khác, ví dụ như trong các danh mục giáo khoa thì có các môn học liên quan đến hệ thống giáo dục giáo khoa như là toán học, vật lý, hóa học, lịch sử địa lý và vân vân. Tiếp theo là các gói mở rộng thể hiện được cái quyền access của mọi người. Có những cái phiên bản có thể free, tất cả mọi người có thể access được. Tuy nhiên một số phiên bản hoặc một số loại Xbook đòi hỏi premium cần đăng ký sẽ được hướng dẫn về sẽ được chúng tôi hướng dẫn về sau. Bên cạnh đó còn có thanh trường và nhà xuất bản tương ứng với lại thanh đối tác. Phần tiếp theo là giới thiệu được Xbook là gì, tầm nhìn giá trị của Xbook và đội ngũ của Xbook đã xây dựng. Tiếp đến, ngoài ra trên giao diện của website Xbook mọi người còn có thể tùy thích được giao diện sáng hay tối phù hợp với cái không gian làm việc hoặc là cái nhu cầu sử dụng của mọi người bằng cách ấn vào on off ở đây. Đó. Ngoài ra Xbook hiện nay đã hỗ trợ 4 ngôn ngữ. Đầu tiên là tiếng Việt, tiếng Tây Ban Nha, tiếng Đức và tiếng Anh. Trước hết về tổng quan trang, hiển thị ở ngay màn hình là banner của trang Xbook. Phía dưới là thông tin, thể loại các chương trình đã được Xbook hóa và có thể sử dụng, và một số thông tin liên quan đến bài viết. Đầu tiên, để sử dụng được để truy cập được các cái trang mô phỏng hiện nay như trang flagship, trang sách giáo khoa hay bất kỳ trang nào ở trên màn hình, mọi người trước tiên cần đăng ký, ấn vào mục register. Nếu chưa có tài khoản thì ấn đăng ký mới. Còn nếu như đã có tài khoản ở đây thì mình sẽ ấn vào login. Mình đã truy cập tài khoản sẵn ở đây để tiết kiệm thời gian. Sau khi điền đầy đủ các thông tin về đăng nhập và mật khẩu, mọi người ấn đăng nhập. Sau một thời gian, Xbook sẽ chuyển từ trạng thái chưa đăng nhập thành trạng thái đã đăng nhập. Hiện tại, sau khi đăng nhập thì mọi người có thể truy cập vào các cái nội dung mà mọi người muốn tham khảo hoặc là muốn sử dụng để tương tác. Ví dụ như ở đây chúng ta có bộ môn toán mở rộng. Trước hết, về giao diện của mỗi cuốn sách Xbook hay của một chương trình Xbook chủ yếu gồm chính là 3 phần: phần mô tả, phần Xbook hóa và phần giảng viên. Ở phần mô tả sẽ thể hiện các thông tin của môn học, sẽ thể hiện được các thông tin về đặc điểm của mô phỏng đấy, các mô phỏng được sử dụng là gì và đối tượng nên sử dụng của mô phỏng này là gì. Hiểu đơn giản, phần mô tả là phần giới thiệu chung về Xbook. Tiếp theo, nội dung Xbook chính là nội dung cốt lõi của mỗi phần được Xbook hóa. Ở đây liên quan đến môn toán thì sẽ có những cái Xbook hóa liên quan đến bộ môn toán học. Ở đây cụ thể là về mặt hình học, được chia theo mục lục của sách giáo khoa như bài tập tiếp tuyến, hình chóp đáy tam giác, hình chóp đáy tứ giác, vân vân. Nếu như học sinh hoặc giảng viên trên lớp có thể sử dụng phần mềm Xbook để vẽ hình hoặc để mô phỏng hiện thực hóa, giúp cho cái nhìn của bài tập nó trở nên trực quan và dễ nhìn hơn, học sinh dễ hiểu bài hơn, giảng viên có thể giảng bài một cách dễ dàng hơn. Lấy ví dụ một hình chóp đáy tứ giác, sau khi mọi người truy cập vào chọn một môn thì sẽ hiện lên hai phần. Phần bên này là phần menu hay phần mục lục vừa được nhìn thấy ở bên ngoài. Tiếp theo là phần mô phỏng. Để xem toàn bộ mô phỏng, mọi người ấn vào toàn màn hình. Sau khi truy cập toàn màn hình thì hệ thống sẽ hiện lên hình chóp tứ giác đã được vẽ sẵn với tùy đề bài. Giảng viên có thể nhập đề bài ở đây để học sinh có thể nhìn đề bài và vẽ hình theo đề bài này. Trước hết, để vẽ hình cho đề bài này, mình sẽ giới thiệu qua về các cái công cụ có thể sử dụng để vẽ hình.
Về hình chóp thì chúng tôi đã thể hiện hình chóp qua gọi là 3D, mọi người có thể xoay và tương tác luôn tại đây. Đầu tiên là về chấm điểm trên cạnh, mọi người có thể chọn điểm mà mình chọn cạnh mà mình muốn chấm điểm vào. Đây tôi sẽ chấm một điểm P1 ở đoạn BC và một điểm P2 ở đoạn AD. Và sau khi chấm điểm thì nó sẽ tạo ra một đoạn thẳng, gọi là đoạn thẳng nối giữa hai điểm P1 và P2. Thì và để quản trị đoạn thẳng này thì như bạn đã thấy ở đây là chúng tôi có một phần gọi là phần danh sách điểm của đoạn, đó chính là nơi mà mọi người có thể thao tác chỉnh sửa đường và điểm của mình. Như đây điểm mà đây là có đường P1 và P2, tôi có thể chuyển nó thành nét đứt, có thể chuyển màu để cho dễ nhìn hơn, hoặc là có thể xóa nó đi. Và để thao tác nối giữa hai điểm thì mọi người phải ấn đầu tiên là điểm nối là điểm A, và điểm thứ hai là điểm được nối là điểm C, nối điểm B và điểm D. Chúng ta sẽ chuyển hết thành nét đứt. Và tôi sẽ cho một điểm cắt giữa đoạn một điểm cắt giữa đoạn thẳng BD và AC là một điểm là P3. Thì chúng ta cũng có thể đổi tên của những cái điểm mà chúng ta đã chấm, như đây là điểm P3. Điểm P3 tôi sẽ đổi thành điểm O. Đấy, như bạn đã thấy điểm O đã được đổi, và tôi sẽ nối điểm S với điểm O và chuyển thành cái đứt. Nếu thấy cái thanh công cụ này quá nhiều thì bạn có thể ẩn bớt những cái tool mà mình không dùng đến. Và nếu muốn bật cái tool nào thì bạn có thể ấn vào phần drop down và đưa nó lên. Nhà đây tôi sẽ sử dụng phần vẽ tay, và bật chế độ vẽ tay lên thì bạn có thể vẽ vào màn hình để nốt những cái thông tin như là góc SAB này bằng 60 độ. Bạn có thể tẩy nó. Đây là một ví dụ cho phần mô phỏng môn toán học, cụ thể là môn hình học, hỗ trợ giáo viên, học sinh vẽ hình một cách nhanh chóng hơn, mô phỏng một cách trực quan hơn, giúp cho tư duy và lập luận của học sinh trở nên sắc bén và cụ thể hơn. Đấy là một trong những cái mô phỏng của Xbook. Cảm ơn mọi người đã chú ý lắng nghe.